nước cái mà dinh. Ô sợ con dân lưới kia nãy giờ dính rồi, mới chắc mấy chục ký rồi đó. Ba cũng còn chỗ. Quá trời luôn rồi. Đùm luôn cả chục con luôn. Quá trời đụng dưới à. Còn cái giọng dưới nó gọt phù hợp. Cái này sao gọt trời. Xé lưới chứ gọt trời. Đây lưới cũ rách mà có hiệu quả quá vậy. Ngay nước mà gió quá trời gió má cả đó mập quá ha, cả chắc trứng chà bá luôn.